ủng hộ của các nghệ nhân. Chúng ta vừa nghe một bài hát dân ca jrai, hát về một chàng dũng sĩ của buôn làng, một chàng trai vừa khỏe mạnh vừa đẹp đẽ và đặc biệt là có lòng tốt. Tôi thành thật xin lỗi quý vị bởi vì đã không thể nào dịch được.